Vào tháng 6 năm 2025, Thứ trưởng Ngoại giao Ấn Độ, Vikram Misri, đã bay khẩn cấp đến Bắc Kinh để đề nghị Trung Quốc nới lỏng lệnh kiểm soát xuất khẩu đất hiếm. Cùng lúc đó, các dây chuyền sản xuất công nghiệp ở Tokyo cũng rơi vào tình trạng tê liệt vì nguồn cung đất hiếm bị cắt đứt. Nhật Bản, quốc gia từng mang danh dân nhặt rác suốt 15 năm, miệt mài gom phế liệu khắp thế giới, cứ ngỡ cuối cùng đã có thể thoát khỏi sự phụ thuộc vào đất hiếm của Trung Quốc, nhưng đến phút cuối, họ lại phát hiện ra giấc mơ tự chủ đất hiếm vẫn chưa thành hiện thực. Vậy thì 15 năm qua, Nhật Bản rốt cuộc đã làm gì? Đất hiếm, được mệnh danh là vitamin của công nghiệp hiện đại, nghe tên có vẻ tầm thường, nhưng thật ra lại là huyết mạch của công nghệ cao, không có nó, rất nhiều thứ, tưởng chừng hiển nhiên trong cuộc sống, sẽ lập tức tê liệt. Trong điện thoại, đất hiếm giúp loa phát ra âm thanh, động cơ rung hoạt động mượt mà, trong xe điện, nó tạo nên nam châm vĩnh cửu, trái tim nhỏ nhưng mạnh mẽ của động cơ, và trong vũ khí dẫn đường chính xác, hệ thống ngắm bắn, cũng phụ thuộc nặng nề vào đặc điểm từ tính và chịu nhiệt cao của các nguyên tố đất hiếm nặng. Chỉ một chiếc xe điện bình thường cũng có thể chứa từ 2 đến 4 kg nam châm đất hiếm, đây không phải là con số nhỏ. Với nền công nghiệp hiện đại, đất hiếm chính là mạch máu sinh tồn, nói cách khác, ai kiểm soát được đất hiếm, người đó nắm giữ phần nào huyết mạch của toàn bộ nền công nghiệp toàn cầu. Ngược lại, nếu bị thiếu hụt, cả quốc gia có thể bị bóp nghẹt tăng trưởng công nghiệp. Dù Nhật Bản có trình độ khoa học công nghệ hàng đầu thế giới, họ vẫn mang trong mình một tử huyệt bẩm sinh, lãnh thổ gần như không có tài nguyên khoáng sản, còn đất hiếm thì gần như tuyệt chủng. Chuỗi cung ứng công nghệ khổng lồ của Nhật, từ linh kiện cơ bản nhất đến sản phẩm tinh vi nhất, giống như một cỗ máy cực kỳ chính xác, trong đó đất hiếm chính là những giọt dầu bôi trơn nhỏ bé nhưng không thể thay thế. Một khi những giọt dầu ấy bị ngưng trệ, cả cỗ máy có thể ngừng vận hành. Năm 2010, một cơn địa chấn thật sự đã xảy ra, nguồn cung đất hiếm gần như bị cắt đứt, giá cả tăng phi mã, cao gấp 20 lần, khiến hàng loạt nhà máy phải giảm tốc hoặc ngừng hoạt động. Một chuyên gia trong ngành khi ấy từng thở dài lo lắng, đừng nói là cắt lâu dài, chỉ cần dừng nguồn cung 3 ngày thôi, chuỗi sản xuất mà chúng ta sống nhờ có khi sụp đổ hoàn toàn. Câu nói ấy lô tả trọn vẹn nỗi bất an và bất lực của Nhật Bản trước bài toán tài nguyên. Sự thiếu hụt bẩm sinh ấy đã trở thành nỗi ám ảnh trong tiềm thức quốc gia. Hãy thử tưởng tượng những tập đoàn huyền thoại như Toyota, Honda hay Sony, Panasonic vốn thống trị thế giới lại có nền móng phụ thuộc mong manh vào một chuỗi cung ứng cách đó hàng nghìn cây số. Trên khắp Nhật Bản có hàng chục doanh nghiệp chuyên xử lý và tinh chế đất hiếm, đóng vai trò như những bánh răng cốt lõi trong cỗ máy công nghiệp, và chỉ cần một bánh răng ngừng quay, cả hệ thống cũng đứng im theo. Trong cuộc khủng hoảng đất hiếm năm 2010, hơn một nửa các bánh răng trong nền công nghiệp Nhật Bản đã phải ngừng quay vì thiếu nguyên liệu. Cơn khủng hoảng ấy giống như một hồi chuông cảnh tỉnh dữ dội, khiến Nhật Bản bừng tỉnh. Dù công nghệ có tiên tiến đến đâu, quản lý có hiệu quả đến mức nào, thì chỉ cần bị bóp nghẹt ở mắt xích đất hiếm, mọi vinh quang có thể sụp đổ chỉ sau một đêm. Đây không còn là câu chuyện chi phí, mà là ranh giới sinh tử, quyết định toàn bộ hệ thống công nghiệp hiện đại có vận hành nổi hay không. Và thế là, năm 2010, người Nhật phát động phong trào độc lập đất hiếm. Mùa thu năm đó, tại dây chuyền sản xuất xe Toyota ở Tokyo, đèn bỗng tắt phụt, loa nhà xưởng vang lên thông báo Trung Quốc tạm ngừng xuất khẩu đất hiếm. Không ai ngờ rằng một miếng 500 neodymium sắt bo nhỏ bằng móng tay lại có thể khiến cả quốc gia hỗn loạn. Chỉ trong 3 tuần, giá đất hiếm tăng vọt, từ 30 đô la Mỹ lên 600 đô la Mỹ mỗi kg. Các nhà máy sản xuất động cơ xe hơi, ống kính máy ảnh, tua bin gió đổ gục như hiệu ứng domino. Panasonic vội điều kỹ sư tháo dỡ tivi cũ để thu hồi 500. Sony thậm chí còn phái người đến khu chợ đồ cũ Akihabara gom mua điện thoại phế thải, nhưng lượng bột đất hiếm chiết được chỉ như muối bỏ biển. Trong phòng họp Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp, trưởng phòng Tài nguyên đập mạnh tay lên báo cáo dự trữ chiến lược. Đây không phải là khủng hoảng, mà là chiến tranh. Bản báo cáo cho thấy kho dự trữ của Nhật chỉ đủ dùng 60 ngày, trong khi Trung Quốc nắm 97% sản lượng đất hiếm nặng của thế giới. Đêm đó, đèn ở phủ thủ tướng Tokyo sáng suốt đêm, và lúc 4 giờ sáng, kế hoạch đột phá đất hiếm trị giá 105,8 tỷ yên được phê duyệt. Thời gian dự trữ quốc gia tăng từ 60 ngày lên 6 tháng. Các kho bí mật ở Hokkaido chất đầy khoáng sản như kho lương thời chiến. Tập đoàn Mitsubishi và Sumitomo Metal lập tức cử đội thăm dò, cầm tấm séc trắng bay tới sa mạc Mông Cổ, rừng mưa Bajajil, thậm chí tận Kazakhstan, khởi đầu cho cuộc hành trình độc lập đất hiếm kéo dài hàng thập kỷ. Ngoài việc mua gom khắp nơi, người Nhật còn phát động chiến dịch khai thác đô thị, cuộc săn tìm tài nguyên ngay trong lòng thành phố. Tại nhà máy tái chế ở ngoại ô tỉnh Amaki, công nhân đeo mặt nạ chống độc, ném hàng tấn ổ cứng, máy nén điều hòa vào máy nghiền, rồi ngâm trong bể exit sôi sục bọt xanh. Kỹ sư của Shinetsu Chemical nhìn bảng điều khiển mà cười khổ, chi phí tách 1 kg dysprosium cao gấp 3 lần so với Trung Quốc. Còn nỗ lực phát triển vật liệu thay thế đất hiếm cũng khiến họ điêu đứng không kém. Đội nghiên cứu của Osaka Space Steel dành 3 năm liền trong lò luyện 2000 độ,
tạo ra 5.0 đất hiếm và lắp thử vào xe Haberjet của Honda, nhưng thực tế tạt thẳng một gáo nước lạnh. Ở 50 độ, 5 chấm mắt từ tính, xe giật cục như người hen suyễn leo dốc, trưởng nhóm nghiên cứu ghi trong báo cáo, 5 châm thường chịu được 150 độ, còn chúng ta chưa tới một nửa, độ bền không đạt yêu cầu. Cuộc tự cứu vĩ đại ấy đạt đến cao trào khi Nhật Bản công bố phát hiện mỏ đất hiếm khổng lồ dưới đáy biển, truyền thông rộn ràng giật tít, phát hiện 16 triệu tấn đất hiếm dưới biển sâu, nhưng họ không biết rằng các mỏ này nằm ở độ sâu 5.500 mét, gần đảo Minamitoji và tàu thăm dò bị áp suất nước bóp méo ngay trong quá trình khảo sát, khai thác ở độ sâu đó, gần như bất khả thi. Thậm chí, các mỏ khoáng sản mua từ Việt Nam trở đến cảng Kitakyushu cũng thành đống sắt vụn vô dụng khi công nhân nhìn bảng thành phần mà không hiểu phải xử lý thế nào vì thiếu công nghệ chiết tách của Trung Quốc. Cuối cùng, những đồng khoáng sản ấy bị bỏ mặc giữa mùa mưa, dì xét đỏ lòm. Còn tuyên ngôn độc lập đất hiếm hùng hồn năm nào, đến cuối cùng chỉ còn lại lời nói suông, dù chính phủ Nhật Bản đã nỗ lực xoay sở suốt nhiều năm, thực tế vẫn dội thẳng một gáo nước lạnh, dập tắt hoàn toàn giấc mơ thoát khỏi sự phụ thuộc Trung Quốc. Bề ngoài mà nói, Nhật Bản đã chất đầy các kho và bến cảng bằng khoáng sản đất hiếm, trông có vẻ như đã có của để dành. Thế nhưng, mỗi khi dây chuyền sản xuất khởi động, những kho báu ấy lại đột ngột nghẽn lại giữa chừng. Nguyên nhân nằm ở công đoạn tinh luyện cuối cùng, khâu then chốt nhất và khó nhất trong chuỗi sản xuất đất hiếm, bởi 92% năng lực tinh luyện đất hiếm chung và nặng của toàn thế giới đều nằm trong tay Trung Quốc, mà đây lại là kỹ thuật cốt lõi, không thể sao chép dễ dàng. Những mỏ khoáng sản Nhật Bản gom được, độ tinh khiết không đủ, bản thân họ lại không làm chủ được công nghệ chiết tách phức tạp, kết quả là đồng khoáng sản chỉ biết phơi nắng phơi gió ở cảng, han gì từng ngày, giống như người canh giữ núi vàng mà không đào nổi lấy một hạt cám vàng. Ngay cả báo cáo nội bộ của Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật cũng phải thừa nhận, với đất hiếm nặng, Nhật Bản vẫn phải phụ thuộc 100% vào Trung Quốc, tích trữ khoáng sản thì dễ, nhưng tích trữ công nghệ, đó mới là tử huyệt. Sau cú sốc năm 2010, khi bị Trung Quốc ngắt nguồn cung đột ngột, Nhật Bản đã hoảng sợ đến tột độ, rồi bắt đầu đi khắp thế giới tìm kế hoạch Bi, và Ấn Độ, với tiềm năng tài nguyên, được quảng cáo rầm rộ, trở thành đặt cược lớn của Tokyo. Năm 2012, hai bên ký hợp đồng quy mô lớn, Ấn Độ cam kết mỗi năm cung cấp 1.000 tấn đất hiếm cho Nhật Bản. Tokyo vui mừng khôn xiết, tưởng như đã tìm được viên gạch vàng. Nhưng sau hơn 10 năm hợp tác, thương vụ ấy bắt đầu bốc mùi lừa đảo, bởi sản lượng thực tế của Ấn Độ chẳng thấm vào đâu, và họ dùng chiêu tay không bắt giặc, âm thầm nhập đất hiếm giá rẻ từ Trung Quốc, chế biến sơ sài, rồi bán lại cho Nhật với giá cao hơn 25% hoặc hơn thế nữa. Theo số liệu năm 2024, cho này trở nên cực kỳ trớ trêu, Ấn Độ chỉ khai thác được 2.900 tấn đất hiếm, nhưng xuất khẩu tới hơn 4.000 tấn, phân thừa ra kia, ai nhìn cũng biết, chính là hàng Trung Quốc đội lốt Ấn Độ. Kết quả là người Nhật bỏ tiền mua hàng Ấn Độ, nhưng thực chất vẫn đang mua hàng Trung Quốc, cái kế hoạch thoát chung mà họ ấp ủ bấy lâu, đến đây vỡ vụn như thủy tinh. Tháng 6 năm 2025, lớp màn che ấy bị xé toạc, Ấn Độ đột ngột tuyên bố dừng cung cấp đất hiếm cho Nhật, các nhà máy Nhật Bản bàng hoàng, dây chuyền sản xuất ngừng ngay lập tức, ngành xe hơi, điện tử, trụ cột kinh tế quốc gia, tê liệt chỉ trong vài ngày, thiệt hại lên tới 1,8 tỷ đô la Mỹ. Doanh nghiệp Nhật đau đớn nhận ra, sau hơn 10 năm tốn kém, vất vả để xây chuỗi cung ứng ổn định, thì cuối cùng, sinh mạng công nghiệp vẫn nằm trong tay kẻ khác. Ấn Độ, tay buôn trung gian mà họ gửi gắm niềm tin, vừa buông tay, cả hậu phương Nhật lập tức bốc chảy, cái gọi là đa dạng hóa nguồn cung, trong thực tế, mong manh chẳng khác gì tờ giấy dán cửa sổ. Thực tế phũ phàng là, dù Nhật đã tích trữ khoáng sản suốt 15 năm, dù họ đào bới rác công nghệ để tái chế từng gam vật liệu, thì chuỗi công nghiệp cốt lõi của họ vẫn không thể tách khỏi Trung Quốc, bởi bí quyết của đất hiếm không nằm trong những kho khoáng sản chất đống, cũng không nằm trong phòng thí nghiệm vật liệu thay thế, mà nằm ở chuỗi công nghệ hoàn chỉnh, từ khai thác, tinh luyện đến chế tạo vật liệu siêu tinh khiết. Cuối cùng, sau hơn một thập kỷ chạy vòng quanh, với giấc mơ độc lập đất hiếm, Nhật Bản vẫn phải đối diện sự thật không thể né tránh. Khi Ấn Độ xé hợp đồng, mỏ biển sâu bất khả thi, chi phí tái chế leo thang, thì Tokyo buộc phải quay lại bàn đàm phán với Bắc Kinh. Con cái gọi là tự chủ đất hiếm, rốt cục chỉ là giấc mơ đẹp do chính người Nhật tự vẽ ra mà thôi. Video hôm nay đến đây là hết, làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức. Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.